Kênh Mẹ và Bé TV, chia sẻ miễn phí về kiến thức mang thai và chăm sóc trẻ sơ sinh. Hãy nhấn đăng ký, bấm chuông để không bỏ lỡ những video hữu ích mới nhất. Bạn có biết em bé trong bụng mẹ thở như thế nào? Em bé trong bụng mẹ thở như thế nào? Khi chuyển dạ, nước ối vỡ, liệu con có bị ngộp thở không? Câu trả lời là không nhé, vì thai nhi thở qua dây rốn. Trong quá trình hình thành và phát triển, thai nhi cần oxy để duy trì sự sống, nhưng bé không hít thở bằng đường mũi hoặc miệng như khi chào đời. Vậy bé sẽ thở bằng cách nào? Có thể nói, dây rốn chính là bộ phận đảm nhiệm vai trò của phổi, khi bé còn ở trong bụng mẹ, giúp vận chuyển khí oxy đến cho bé. Phổi của bé thường bắt đầu phát triển vào giai đoạn đầu của thai kỳ, nhưng đến giai đoạn cuối mới hoàn thiện. Từ tuần thứ 24 đến 36, phổi bắt đầu phát triển phế nang. Những phế nang này sẽ giúp bé thở được sau khi chào đời. Những bà mẹ thường lo lắng vấn đề hô hấp của bé khi chuyển dạ. Tuy nhiên, lúc này dây rốn vẫn tiếp tục cung cấp oxy cho bé đến khi quá trình chuyển dạ hoàn tất. Khoảnh khắc đầu tiên bé lọt lòng chính là lúc nhịp thở đầu tiên của bé bắt đầu. Em bé trong bụng mẹ thở như thế nào? Những tuần đầu tiên của thai kỳ, bé có hình dạng giống như một quả bóng. Giai đoạn này, bé không cần thở, dây rốn sẽ là nguồn cung cấp oxy cho bé. Miễn là dây rốn còn nguyên vẹn, bạn không cần phải lo đến việc bé bị nghẹt thở bên trong bụng mẹ. 1. Dây rốn thai nhi phát triển. Sau khi mang thai từ 5-6 tuần, dây rốn sẽ phát triển để cung cấp oxy cho thai nhi. Dây rốn được nối với nhau thai, gắn vào thành tử cung. Cả hai bộ phận đều có nhiều mạch máu và đóng một vai trò quan trọng trong sự phát triển của bé đến cuối thai kỳ. Dây rốn và nhau thai là bộ phận trung gian để vận chuyển khí oxy và chất dinh dưỡng từ cơ thể mẹ đến cơ thể bé. Điều này có nghĩa là người mẹ sẽ thở luôn phần của bé. Quá trình này diễn ra như sau: khi người mẹ hít vào, oxy trong không khí sẽ đi vào hệ thống tuần hoàn của người mẹ, đi vào nhau thai và dây rốn đến thai nhi. Sau đó, carbon dioxide cũng sẽ từ cơ thể bé đi qua dây rốn và nhau thai đến hệ tuần hoàn của người mẹ và đi ra ngoài khi mẹ thở ra. Oxy và carbon dioxide khi vận chuyển vào cơ thể bé sẽ không bao giờ gặp nhau, bởi chúng sẽ được vận chuyển thông qua hai tĩnh mạch riêng biệt. 2. Sự phát triển của phổi ở thai nhi. Phổi của bé hoàn thiện sau 35 đến 36 tuần mang thai. Tuy nhiên, đôi khi sẽ có sự chênh lệch về thời điểm phổi của bé phát triển hoàn chỉnh. Đó là lý do tại sao những bé sinh thiếu tháng thường gặp khó khăn khi hô hấp. Khi bạn có dấu hiệu sinh non, bác sĩ sẽ dùng steroid để thúc đẩy sự phát triển của phổi, giúp bé có thể hô hấp tốt hơn khi chào đời. Mặc dù phổi của bé đã phát triển đầy đủ, nhưng bé vẫn sẽ không thở bằng phổi thật sự cho đến khi chào đời. Thai nhi được bao bọc bởi nước ối và phổi của bé cũng chứa đầy nước. Trong giai đoạn cuối của thai kỳ, bé bắt đầu tập thở. Tuy nhiên, bé không hít vào oxy, mà chỉ làm cho nước ối đi vào và đi ra khỏi phổi của bé. Nếu nhau thai hoặc dây rốn có vấn đề, bé sẽ không thể thở được. Điều này sẽ dẫn đến các dị tật bẩm sinh, tổn thương não và thậm chí là thai chết lưu. 3. Bé hít thở sau khi chào đời. Một số bé sinh ra với dây rốn quấn quanh cổ. Tình trạng này khá phổ biến, khoảng 12 đến 37% số trẻ sinh ra mắc phải tình trạng này. Điều này không gây tổn hại cho bé, bởi dây rốn vẫn cung cấp đủ oxy cho bé. Tuy nhiên, nếu dây rốn quấn quá chặt, việc cung cấp oxy sẽ bị hạn chế. Nếu bé khó thở, bác sĩ sẽ can thiệp. Khi bé tiếp xúc với môi trường mới, thay đổi nhiệt độ, không có nước ối, tiếp xúc với oxy, bé sẽ bắt đầu những nhịp thở đầu tiên. Một số bé đi tiêu trong khi chào đời, phân này được gọi là phân su. Trước khi chào đời, nếu bé hít phải phân su, thì sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến khả năng hít thở của bé, và cần phải thở oxy sau khi chào đời.